Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Bạn có biết Đế Thiên sau khi phá vỡ phong ấn đã tức giận đến mức nào không? Hắn không chỉ thiêu đốt sinh mệnh lực của bản thân mà còn muốn huyết tẩy Sử Lai Khắc. Trước tình thế ngàn cân treo sợi tóc, số mệnh của nhân loại sẽ ra sao? Ai có khả năng ngăn cản sự hủy diệt này? Ngay bây giờ, hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Trong diễn biến mới nhất của Tuyệt Thế Đường Môn 2, tình hình chiến đấu trở nên căng thẳng khi Độc Bất Tử xuất hiện với hy vọng trấn áp Đế Thiên. Tuy nhiên, bản thể Kim Nhãn Hắc Long Vương đang trong cơn cuồng nộ tột cùng vì tộc hồn thú của mình bị tàn sát. Hắn lập tức tung ra Khắc Long Diệt Thế. Đây là đòn tấn công bằng chiêu thức mạnh nhất ở thời điểm hiện tại của Đế Thiên. Kỹ năng này mặc dù tiêu hao thọ nguyên và chỉ được hắn sử dụng trong những tình huống cực đoan, nhưng cũng đủ để cho thấy sự căm ghét tột độ của hắn đối với học viện Sử Lai Khắc. Đối diện một đòn này, Độc Bất Tử đáp trả bằng kỹ năng hồn thứ 8 của mình, Tử Vong Thịnh Yến, một đòn tấn công phạm vi rộng đầy chất ăn mòn. Khoảnh khắc hai đòn công kích va chạm, tiếng nổ âm âm bạo phát. Dù Độc Bất Tử đã cố gắng hết sức, đòn tấn công của Đế Thiên vẫn xuyên thủng phòng thủ, gây ra thiệt hại đáng kể và khiến nhiều vị phong hào đấu la của học viện Sử Lai Khắc bị thương. Đúng vào thời khắc tưởng chừng như tuyệt vọng nhất, viện quân từ bản thể tông dẫn đầu bởi Kim Thân Đấu La Kim Bằng, một cường giả siêu cấp đấu la cấp 96 cùng các hồn sư cấp cao và phong hào đấu la khác từ đế quốc Thiên Hồn đã xuất hiện. Kim Bằng tiết lộ rằng sự hiện diện của họ là để đáp lại ơn cứu mạng của Hoắc Vũ Hạo khi hắn đã giải cứu những tài năng trẻ của Thiên Hồn Đế quốc khỏi sự giam cầm của đế quốc Nhật Nguyệt. Chứng kiến sự xuất hiện của viện quân, cơn thịnh nộ của Đế Thiên càng bùng lên dữ dội hơn. Hắn bắt đầu thiêu đốt sinh mệnh lực của mình để chiến đấu, quyết tâm hủy diệt học viện Sử Lai Khắc bằng mọi giá. Vào thời khắc đỉnh điểm này, Hoắc Vũ Hạo quyết định xuất hiện trước mắt Đế Thiên và tiết lộ bản thân là người kế thừa sức mạnh của Đế Hoàng Thụy Thú. Sau khi Vương Thu Nhi hiến tế, thì hắn liền nắm giữ vận mệnh của toàn bộ tinh đấu Đại Xâm Lâm. Bằng một màn phô diễn sức mạnh tinh thần đáng kinh ngạc, Hoắc Vũ Hạo trực tiếp đe dọa Đế Thiên rồi tuyên bố rằng nếu hắn tử vong, khí vận và tương lai của toàn bộ tinh đấu Đại Xâm Lâm cũng sẽ bị cắt đứt, dẫn đến sự diệt vong cuối cùng. Nghe xong, Đế Thiên dù rất kinh ngạc nhưng lý trí và lửa giận đã khiến hắn lập tức bắt giữ Hoắc Vũ Hạo. Lúc này đây, dù phải chịu áp lực lớn, Vũ Hạo vẫn giữ được sự bình tĩnh. Hắn lý giải một cách logic rằng việc học viện Sử Lai Khắc bị hủy diệt chắc chắn sẽ kéo theo sự diệt vong của tinh đấu Đại Xâm Lâm dưới tay các đế quốc nhân loại. Tuy nhiên, Đế Thiên sao có thể dễ dàng khuất phục? Nó trầm mặc một lát rồi lạnh giọng nói: "Như thế thì sao? Nhân loại các ngươi có biện pháp hạn chế sự tham lam của hồn sư và hồn đạo sư, không còn săn bắt tộc nhân của ta sao?" Hoắc Vũ Hạo không phủ nhận mà trực tiếp đáp trả: "Không có cách nào, tất cả sinh vật đều có phần tham lam của mình, ai cũng sẽ không nguyện ý từ bỏ cơ hội khiến bản thân trở nên cường đại. Cho nên, nếu như ngươi hy vọng nhân loại không còn thu hoạch hồn hoàn, đây là chuyện tuyệt đối không thể nào, vấn đề lợi ích chỉ có lợi ích mới có thể giải quyết." Nghe đến đây, Đế Thiên nghi vấn hỏi: "Ý của ngươi là ngươi có biện pháp giải quyết vấn đề hồn hoàn?" Tới đây, Vũ Hạo tự tin lên tiếng: "Ta không thể khẳng định, nhưng ít ra có thể thử. Ngươi có thể buông lỏng áp chế ta một chút, ta tuyệt đối sẽ không chạy. Nếu không, trước đó ta cũng sẽ không ra mặt, ta có vài thứ muốn cho ngươi thấy." Rốt cuộc, Đế Thiên cũng liền nới lỏng long chảo. Phía dưới, các cường giả Sử Lai Khắc và viện quân đều nín thở theo dõi, không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Lúc này, Hoắc Vũ Hạo bắt đầu giải thích về vũ hồn song sinh của mình và triệu hồi tuyết nữ từ vận mệnh nhãn trên trán. Với kiến thức uyên bác, Đế Thiên cũng kinh ngạc khi thấy tuyết nữ xuất hiện từ mắt Hoắc Vũ Hạo trong trạng thái không phải là hồn kỹ thông thường. Khi Hoắc Vũ Hạo thay đổi vũ hồn sang băng bích đế hoàng hạt và tuyết nữ thi triển chiêu thức tuyết đế băng cực vô song, Đế Thiên lập tức nhận ra đó chính là tuyết đế, một trong thập đại hung thú. Không để Kim Nhãn Hắc Long Vương phải tò mò, Hoắc Vũ Hạo giải thích chi tiết quá trình bản thân gặp phôi thai tuyết đế, quá trình tuyết đế chuyển hóa thành hồn linh và thậm chí không giấu giếm sự tồn tại của Y lão cùng bán vị diện vong linh nhằm chứng minh sự chân thật trong lời nói của mình. Cuối cùng, hắn trình bày ý tưởng về hồn linh như một giải pháp cho mâu thuẫn giữa nhân loại và hồn thú. Hắn nhấn mạnh rằng hồn linh cho phép hồn sư có được hồn hoàn mà không cần liệp sắc hồn thú, thậm chí có thể mang lại nhiều hồn hoàn hơn. Trước sự khó tin của Đế Thiên, Hoắc Vũ Hạo cũng đề cập đến khả năng hồn thú sắp tử vong có thể chuyển hóa thành hồn linh, kéo dài sự sống và cảm nhận thế giới theo một hình thức khác, thay vì hoàn toàn biến mất. Hắn tin rằng nếu nghiên cứu này thành công, nhân loại và hồn thú có thể trở thành đối tác cùng tồn tại. Sau một thời gian dài trầm mặc suy nghĩ, Đế Thiên cuối cùng cũng ngẩng đầu. Hắn thừa nhận chưa từng nghe thấy những điều Hoắc Vũ Hạo nói, nhưng cũng cảnh báo rằng nếu bị lừa dối, hắn sẽ hủy diệt Sử Lai Khắc bằng mọi giá. Vậy là Đế Thiên yêu cầu Hoắc Vũ Hạo cùng mình trở về tinh đấu Đại Xâm Lâm để thử nghiệm nghiên cứu hồn linh, đổi lại hắn sẽ rút quân. Dù đồng ý với yêu cầu của Đế Thiên, nhưng Hoắc Vũ Hạo cũng từ chối ở lại tinh đấu Đại Xâm Lâm vĩnh viễn vì hắn còn nhiều tâm nguyện chưa hoàn thành. Sự kiên quyết của Hoắc Vũ Hạo khiến Đế Thiên tức giận, nhưng cuối cùng vẫn chấp nhận. Trước khi đi, Hoắc Vũ Hạo xin phép được nói chuyện với các vị lão sư của mình. Hắn quỳ xuống bái lễ Mục lão, bày tỏ sự xúc động và giải thích rằng mình đã thuyết phục được thần thú rút quân, chấm dứt thú triều.
Mọi người không muốn để hắn đi mạo hiểm, nhưng Hoắc Vũ Hạo khẳng định nguyên nhân thú triều là do vấn đề sinh tồn của hồn thú và đề xuất nghiên cứu hồn linh là con đường hóa giải. Hắn cũng đề nghị Mục Lão tìm những hồn sư sắp đột phá bình cảnh để làm tình nguyện viên cho thí nghiệm hồn linh. Ngay sau đó, Đế Thiên tóm lấy Hoắc Vũ Hạo, vỗ cánh bay về hướng tinh đấu Đại Xâm Lâm, đồng thời phát ra tiếng long ngâm ra lệnh rút quân. Dưới sự chỉ huy của tứ đại hung thú, đại quân hồn thú bắt đầu rút lui, mang theo những hồn thú bị thương và cả thi thể đồng loại. Đó cũng là kết cục hoàn mỹ cho trận đại chiến lần này đúng không các bạn? Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!